hỏng hết nhà của tôi rồi. Nhà của tôi, mẹ con tôi sống được gì bây giờ? Nói chưa? Thợ nào khỏe về ăn cơm vua, ông thợ nào chưa về bú tí mẹ. Em bé chưa chơi, em bé chưa chơi.
Đi bán chuối nhé. Đi kỳ quá. Ra để mua chuối nhá. Bán bao nhiêu tiền đây anh? Em Bé. bán 10.000 một nải ạ. 10.000 à? Vâng, anh mua chuối. Em mua 10 nải. Lấy cho anh 2 nải à? Không ạ. Không ăn nải. Cô ăn thử chuối không cô? Không. Thử chuối không? À không, đâu nó không ăn thì Lấy 2 nải nhá. bé không khóc. Bao nhiêu tiền anh nhỉ? Đấy đồng mới. Anh gửi nhá, anh đi về đây. Dạ vâng. Đi về cô ơi. Dạ em bé nha. Em bé nhá. Cô ơi. Ôi, siêu vẫn mua quần áo mới cho em nhá. Ăn cái mùi xấu xấu lên này. Nó xấu thôi nhưng mà bên trong nó đẹp. Đâu chị quả ăn thử à? Mẹ ăn thử rồi. Không. Bao tiền đi? 20.000 ạ. Chả lát gì? Thế Linh không đi ngoại à? Thấy Tĩnh đi ổn nhầm, thấy cái đấy nhà. Đi đâu nào? Đi tháng nào? À đi ăn Tết à? Tết đi ngoại mà, Tết không về đâu mà. Đây là của Yến đấy, đấy, của Yến đấy. Hay về Tết đi mợ, vừa ăn vừa bà trẻ ăn, không đẹp nữa nên là không cho nữa. Còn những mùa nào mà đẹp nhìn được thì mới cho. Đấy, cái này thì xin được. Như thế này. Nó quay mình. Không.